you see cũng in one of the very first Vietnamese lessons of yours, meaning also, too, as well. Close your mouth when you pronounce this word. Cũng, cũng, cũng. Mai quê ở Sài Gòn. Tuấn cũng quê ở Sài Gòn. You can say anh cũng vậy, em cũng vậy, chị cũng vậy. For example, Mai says, em quê ở Sài Gòn. Then Tuấn can say, anh cũng vậy. When cũng is used in this way, you can add the particle luôn, luôn at the end of your sentence. So, Mai quê ở Sài Gòn. Tuấn cũng quê ở Sài Gòn luôn. Em cũng vậy luôn. Anh cũng vậy luôn. Chị cũng vậy luôn. Imagine you want to refuse to go somewhere with your friend. In English, you can say A, also B. For example, too far. Also, I have many things to do. Cũng is not used like that in Vietnamese. So don't say xa quá, cũng mình có nhiều chuyện phải làm. Try với lại instead. Xa quá, với lại mình có nhiều chuyện phải làm. Now, here are 5 other extremely common usages of cũng that you should know. We can add cũng in front of được to make cũng được. Quite okay. Cũng được is less certain, less enthusiastic than được. If your friend asks you, how's your new job? You can say, cũng được. Similarly, cũng ngon means quite tasty. If I ask you, bánh ở tiệm bánh này ngon không? You can say, cũng ngon. Other useful expressions with cũng tạm tạm, cũng không tới nổi, cũng có thể. In all these examples, cũng is used to add an attitude of hesitancy. And the same is true for the following examples. Em cũng không biết nữa. Em cũng chưa biết nữa. Em cũng không chắc nữa. Em cũng chưa có kế hoạch nữa. This is a good way to respond when someone asks you what you are going to do at the weekend. And you've probably noticed when cũng is used this way, nữa can be added at the end. Cũng nữa. It's the end of the month and you're broke. You can say 1 triệu đồng cũng không có. 1 million đồng. Even not have. I don't even have 1 million đồng. Your friend asks you about your first date. You can say một chút cũng không thích. A little bit, even not like. I don't like
her or him even a little bit. One way to say all, every, any in Vietnamese is to combine question words such as ai, ở đâu, cái gì, nào with cũng. Trong nhà cái gì cũng đẹp. Ở đâu cũng có rác. Ai cũng vội. Cái gì nó cũng không muốn ăn. Cần gì cứ hỏi nha, lúc nào cũng được. Ngày nào trời cũng mưa. When you finally get something done, you can say, cuối cùng cũng xong. If you're a person who can adapt quickly to the new environment or situation, we can say, cho dù ở đâu cũng sống tốt được. When there's a problem and you want your friend not to worry, you can say, dù sao cũng không phải vấn đề lớn, đừng lo. You can reassure someone when they're stressed about an upcoming exam or interview. Cho dù kết quả ra sao thì cũng không quan trọng. Quan trọng là mình đã cố gắng. Maybe you get into an argument with a family members. Someone in your family would say, dù gì cũng là người nhà, có gì từ từ nói. Your friend had just closed their business for good and had a big loss. You can console them. Ít nhất em cũng học được nhiều bài học giá trị. Okay, that's all about cũng. I hope you enjoyed the lesson and cảm ơn và hẹn gặp lại lần sau. Do you want to speak like a native speaker? Then work your way through our collection of self-study books. Look, people love them. Links are in the description box.